SCG is the largest construction material conglomerate company in Thailand. Và SCG là một cái tập đoàn lớn nhất về nguyên vật liệu xây dựng, đặc biệt là về xi măng ở Thái Lan. We was established by our king Rama VI for 104 years ago. Được thành lập bởi ông vua Rama gì đấy cách đây 140 năm trước. We built up our business from cement and building material products, and then diversify to chemical and packaging business. Bắt đầu bằng cái việc mà nguyên vật liệu xây dựng chủ yếu là xi măng, và tiếp đó là phát triển ra các mảng khác ví dụ như chemical và các lĩnh vực khác. This building is our new head office of SCG. Và đây là cái tòa nhà mới nhất của SCG office. We built her for celebrate our SCG 100 years company. Xây dựng để kỷ niệm 100 năm thành lập của SCG. This building we got LEED certified platinum level from USGBC. Và cái tòa nhà này đạt chứng chỉ platinum của USGBC. Today we will introduce our SCG concept, green concept and direction related green buildings to all of you. Và hôm nay thì ông sẽ giới thiệu về cái concept của SCG cũng như là về cái định hướng của SCG liên quan đến công trình xanh. I hope you all will get an idea and information to develop your further projects. Và ông hy vọng rằng qua cái buổi hôm nay thì Phúc Khang sẽ nhận được nhiều thông tin hơn để phát triển cái dự án của Phúc Khang theo cái chuẩn mà bên mình đang hướng tới. Thank you for your visiting SCG today. Cảm ơn một lần nữa. It's my pleasure to meet you today. Và là niềm hân hạnh của ông tiếp đón đoàn Phúc Khang ngày hôm nay. Thank you. So, can also have some words to you. Kính thưa giám đốc marketing của mạng nguyên vật liệu, tôi CEO của Phúc Khang đã đến thăm tập đoàn của các ông lần thứ hai. First of all, say thank you to you, the marketing director of SCG and all the team today. And this is the second time that our team have been opportunity to meet you today. Lần đầu tiên thì chúng tôi đến với chủ tịch hiệp hội vật liệu xây dựng của Việt Nam. And the first time we came with the chairman of Construction Material Association in Vietnam. Chúng tôi rất là bất ngờ trước những công trình đạt cái tiêu chuẩn xanh của Hoa Kỳ với một cái chuẩn khắt khe nhất, đó là platinum. And we very impressive because you achieved the highest level of LEED, which is platinum. Khi đó tôi đến thì nó chưa được hoàn thiện hết, nhưng mà bây giờ thì rất là đẹp và tinh xảo. So last time, even though the building hasn't finished and all, but today mostly completed and very beautiful. Chắc chắn là bây giờ đã full hết. And we guess that almost the building, almost the room are full now. Chúng tôi lần này chúng tôi đến thì với mong muốn là trao đổi và học hỏi cái kinh nghiệm làm công trình xanh của các bạn. This time we came here, so we would like to exchange and learn from your knowledge how to do the green building. Và cũng như các bạn cũng biết là Phúc Khang cũng là một công ty bất động sản, và lần đầu tiên chúng tôi cũng làm ở Việt Nam những công trình xanh với cái chuẩn là LEED của Hoa Kỳ. As you know that Phúc Khang is a real estate company, and we are can say the pioneer to do the green building. For example, we're following the LEED standard in Vietnam. Công ty các bạn có những công trình rất là ấn tượng và hàng chuỗi các cái giá trị về nguyên vật liệu phủ khắp các nước Đông Nam Á trên thế giới. So your company very impressive with all the markets that you cover all the Pacific Asia market. Và tôi rất là ấn tượng trong cái phim vừa rồi các bạn nói là các bạn do và done, có nghĩa là làm là phải xong, hoàn tất và hiệu quả. Tôi rất ấn tượng một cái
cái short film rất là ngắn. Và chúng tôi mong muốn là với cái sự học hỏi của chúng tôi cũng sẽ nỗ lực hơn nữa để trở thành một đối tác tin cậy của SCG. Và trong tương lai chúng tôi cũng rất mong muốn những nguyên vật liệu của SCG cũng sẽ được ứng dụng trong các công trình của quốc gia. And we're very impressive with your short film where you say the film was like two and done, so we know that everything you do will finish. And we also would like to learn from you. And we would like to, maybe in the future, if we have a chance, so we'd like to cooperate with you, bring your materials in Vietnam to do our projects. Và trong đợt đi lần này thì Phúc Khang chúng tôi là hơn 200 nhân sự đi. Và trong đây là khoảng 60 nhân sự quản lý đi thăm office của các bạn, và khoảng hơn 100 nhân viên thì đang đi thăm cái khu expo về vật liệu của các bạn. Và chúng tôi rất mong muốn là qua chuyến đi này thì cán bộ nhân viên của chúng tôi được học hỏi, được tận mắt nhìn thấy những công trình của các bạn. Và chúng ta có chung một niềm tin là chúng ta phát triển những công trình xanh để cho thế giới của chúng ta xanh hơn và bền vững hơn. And this time our company includes about 200 employees, and this group about 60 people who are the leader and managers of the camp, and the rest of people who visited the SCG experience. And this time we expect that we can learn from you, and then we will have the same direction, is that to have the world to be better and be greener. Cảm ơn sự đón tiếp của tất cả quý vị. Very appreciate your very warm welcome. Okay, so on behalf of SCG, I would like to thank you again and welcome to SCG 100 Years Building. Thay mặt cho tập đoàn SCG một lần nữa thì tôi gửi lời cảm ơn đến tất cả quý vị đã tham quan cái tòa nhà 100 năm của SCG. And welcome again to some guests, some ladies, as I remember we have met last time. Let me introduce myself. I'm Kate, lead equity professionals and building consultant of SCG Cement Building Materials. Và hân hạnh chào đón và gặp lại một vài cái gương mặt quen thuộc lần trước, thì xin trân trọng giới thiệu tôi là Kate, là chuyên gia professional về cái green building. Today, as a team, I would like to share of you about our green policies, way of thinking, and also our buildings to share. And I hope that we can learn from each other about green concept. Và hôm nay thì tôi rất hân hạnh được giới thiệu về những cái chính sách xanh và một số cái thông tin khác. Hy vọng được rằng qua đây chúng ta được hỏi lẫn nhau về công trình xanh. Not only me, actually, there are our SCG team from SCG Trading at the back of the rooms, and some of our team at front of the room to escort you all of this trip. Và không chỉ một mình tôi mà có một vài nhân sự khác của SCG, ví dụ như từ mạng trading và một vài mạng khác. So let me start for the first comment for this time by our company profile video. Bắt đầu bằng cái portfolio của công ty SCG. Since the establishment of SCG, upon royal decree of His Majesty King Rama VI, SCG has learned together with SCG Trading of Mr. Thanas, we applying following platinum at the same time. We got both clean platinum in existing building operation and maintenance in 2012. Và đối với vào năm 2012 thì họ đạt cái LEED Platinum về cái operation. Yes, and this is the third project, SCG 100 Years Building. We built this building for celebrate our 100 years anniversary. Và đối với cái tòa nhà này thì họ xây để mừng 100 năm thành
LEED Core and Shell Platinum certified on 2014. Cái loại level cũng là platinum nhưng mà cái không phải là operation mà là core shell. Yes. The first one is Starbucks coffee shop at the lobby. Some of you maybe. Tầng sảnh thì mọi người thấy có Starbucks là platinum. It got a LEED for retail platinum last year. Năm ngoái thì đạt cái chứng chỉ LEED platinum của retail. It's the first Starbucks store which got certified in Asia. Và là cái Starbucks đầu tiên ở Asia mà đạt chứng chỉ. And the latest project we are constructing at by this building site is our SCG Health Center. We plan to apply for LEED new construction in platinum level also. Và cái tòa nhà mới thì sẽ đang được xây dựng về cái mảng healthcare và họ cũng sẽ apply về cái LEED platinum luôn. This building will be finished on this October. Cái tòa nhà này thì họ sẽ hoàn tất vào tháng 10 năm nay. So this is like an example of our intent to make a green building and green concepts in every part of our corporate. Đây là cái định hướng mà họ mong muốn là phát triển cái tòa nhà xanh mà cũng như green concept đối với các công trình của SCG. Yes, not only in our factory which we do about sustainable development for a long time. Không chỉ là với các nhà máy sản xuất mà họ đã làm sản xuất ra các nguyên vật liệu theo chuẩn bền vững. So, presentation is come back. So chúng ta vẫn quay trở lại với phần thuyết trình. This is already shown in your video presentation. So every part is our founded on 1913 by our King Rama VI. For now, our rank is King Rama X. SCG được thành lập vào năm 1913 bởi vua King Rama VI và bây giờ tới là đời thứ 10. Yes, and for now we have 3 business units: cement, building materials, packaging. Có 3 cái khối kinh doanh của SCG về chemical, packaging and nguyên vật liệu. In cement building materials, we expand to ASEAN in many countries, especially in Vietnam. We have many construction materials for now. Và đối với cái mảng vật liệu đặc biệt là xi măng thì họ đã phát triển rộng ra cả khu vực châu Á, đặc biệt là ở Việt Nam có rất nhiều cái công trình sử dụng. And also country office at Ho Chi Minh City and Hanoi, right? In Hanoi and Ho Chi Minh City. Office. Họ có văn phòng tại Hà Nội và Hồ Chí Minh. Okay, and this building concept is the combinations of Thai culture and SCG cultures to bring the form to our 100 years building. Cái concept là sự kết hợp với cái văn hóa của Thái và văn hóa của SCG để hướng tới cái tòa nhà 100 năm của SCG. Our culture, for Thai culture, we are living as a big family. So we are many generations living together in like a big place or big home. Văn hóa của Thái thì là một cái căn nhà thì sống rất đông người và nhiều cái thế hệ khác nhau, cho nên rất nhiều người ở đó. As like we have many staff in many generations to live together, but for now in SCG culture we have core values that we believe in innovation and want to add value added in our product and services. Và như hồi trước thì SCG có rất là nhiều staff, nhưng mà cái sau này thì SCG cái core value của họ là họ hướng tới về cái innovation, về cái sự phát minh và những cái giá trị thêm. So the building is not just a rectangle form of simple like old time of our old buildings, but we start to use like a curvy wave on our buildings to represent innovative culture in our corporate. Để thể hiện cái đó thì cái tòa nhà SCG không chỉ là một cái hình khối tam giác, nhưng mà mọi người nhìn thấy nó là những cái mảng lượn sóng, thì đó là thể hiện cho cái sự sáng tạo của SCG. Okay, and this building got a LEED Platinum in Core and Shell on 2014. Và cái tòa nhà này đạt cái chứng chỉ LEED Platinum Core and Shell vào năm 2014.
Yes, in Platinum level, at that day is the official opening days that our princess come to open this building. Và đối với cái ngày mà opening á, thì cái princess là vua hoàng tử của hoàng tử đến để tổ chức cái nghi thức opening. Yes, to have some introduction of this building, we have a video presentation to show off you before we go to theater in the building. Và để giới thiệu thì họ có một cái đoạn video để giới thiệu. This is my story. It is about my enduring friendship. We have known each other for some time. He is very kind and caring, and he always looks after me and everyone around us. He also inspires me to come and work here every day. Every morning, I can't wait to come here to have a cup of coffee, take a deep breath of fresh air, revitalize my mind, and boost my energy. This makes me feel ready for a new day. Every time I come here, he always greets me with a warm welcome, making me smile. You'll be very impressed the first time you meet him. My friend is very attentive. He takes great care of every detail. For instance, T5 and LED energy-saving lamps are used for perfect lighting. All electrical appliances and office equipment are ENERGY STAR certified and controlled by Electrical Safety System. Thus, electricity consumption is cut down by 2,300,000 kilowatt hours per year. Moreover, 84 kilowatt hours solar panels have been installed to generate 99,000 kilowatt hours of electricity annually. During the day, my friend makes sure that the atmosphere is just right. With the automatic temperature control system, you will never feel too hot or too cold. The insulating laminated glass also helps minimize heat absorbed into the building. The carbon dioxide monitoring system also helps determine how much fresh air should be brought into the building to keep the environment healthy and comfortable. My friend is very thoughtful, isn't he? If you will excuse me, I have to get back to work now. Furthermore, water-saving fixtures, fittings, and appliances are carefully chosen to reduce water consumption up to 6 million liters per year. Oh, it's lunchtime. May I be excused? My friend not only cares about me, but also concerns for the environment. He only uses products with the certified SCG Eco Value label, such as Kato Eco Rockweed Tile Series, produced with 60% recycled materials, and the wood-based materials containing over 50% of wood, certified by Forest Stewardship Council, or FSC. Local materials are also preferred in order to help reduce transportation costs. It's time for the meeting. Today, our meeting is a video conference. It saves traveling time as well as reduces traffic, as well as noise and air pollution. Sometimes, work requires a lot of serious thinking. Fortunately, this is a smart office, specifically designed to accommodate people of all ages and lifestyles. Thus, there are plenty of spaces for me to relax
and continue working creatively. Even where I am standing now, the floor is equipped with dust-trapping carpets to minimize airborne dust entering the building. Low VOCs, or volatile organic compounds, emitting materials, such as low VOCs interior paint, adhesives, and chemicals, are also used throughout the building. Now we are near the end of my working day. Would you excuse me? I have to pack my things and get ready for exercise. This is my favorite part. I get to work out and relax. Such work-life balance is truly fulfilling. Moreover, this place is surrounded by over 50% of green space and landscape to absorb rainwater and reduce the chance of flooding in nearby communities. For water management, treated wastewater along with rainwater are used for flushing and gardening to reduce consumption of tap water. My friend is carefully designed with great understanding of the ecosystem and the environment to minimize impacts on the nearby communities and to enhance the quality of life of people working inside the building. See you again tomorrow, my friend. SCG 100th Year Building, the truly sustainable building. Respect the environment, honor the society. Sorry for many technical problems today. Okay, if you want to recap about this video, like your viral activity channel. Và nếu như mọi người muốn là xem lại cái video đó thì trên YouTube có. And keyword is SCG Và cái keyword là SCG 100 Years Building. Ghi bằng tiếng Anh. That video we need for educating the people interested in green concepts. Cái video đó họ làm mục đích là để giáo dục cho những người quan tâm về công trình xanh. As we mentioned that we would like her to be a role model. Và họ muốn là trở thành cái role model, là cái mẫu, hình mẫu Of truly sustainable buildings. về cái công trình xanh công trình bền vững. Which respect the environment and our society. Bởi vì là họ rất cái trân trọng về cái môi trường và xã hội. So when we told that it's truly we have to write an assessment to measure her. Cái từ nãy Dung dịch thiếu truly sustainable có nghĩa là bền vững tuyệt đối. Thì khi mà có cái từ truly thì họ sẽ có những cái cách để họ đo lường được. So LEED is the measure tools that we use for this building. Có cái cách đo lường được những cái performance hoặc là material để dùng trong cái tòa nhà. Which is together with our missions to not only successful business but in CSR and environmental friendly policies. CSR what? Corporate social responsibility. Và cái vision của cái năm 2015 thì không chỉ về cái kinh doanh của SCG nhưng mà họ còn hướng tới cái CSR là trách nhiệm xã hội. Okay, so in green building business, we also have a service of consultancy to help our client to get certified in Thailand and other countries. Và đối với cái đội ngũ SCG họ có một cái
team gọi là service. Đây là những cái đội ngũ tư vấn cho những cái đối tượng ở Thái Lan mà có mong muốn phát triển công trình xanh. We have many professionals we certify from USGBC and also from Thai rating system. Và đây là những cái chuyên gia mà đạt được cái chứng chỉ của USGBC và cái TGPI, đó là một cái hệ thống của bên Thái. And green building is just not only a concept anymore, it's become a criteria or programs that almost every building in Thailand starting with them. Và với công trình xanh không chỉ là một cái concept nữa, nhưng mà đây là một cái tiêu chuẩn và đây là cái định hướng mà các công trình ở tại Thái Lan bắt đầu đi theo. This is the information that from research in the US that a building market or real estate market can cause many negative impact to environment. Đây là những cái số liệu nghiên cứu ở bên Mỹ cho thấy là những cái tòa nhà có những cái ảnh hưởng negative, là ảnh hưởng xấu đến cái môi trường. Ví dụ đây là những cái số liệu. So why green buildings, not energy buildings? Actually, people may be misunderstanding two types of this building. Tại sao là green building mà không phải là energy building? Thì cũng sẽ giải thích, nhưng mà cô nhấn mạnh rằng là đây có cái sự khác biệt giữa green building và energy building. The difference is energy saving building is focused on environment and economic two factors. Cái sự khác biệt của cái tòa nhà về năng lượng đó là liên quan đến hai yếu tố. Thứ nhất là về môi trường, thứ hai là về kinh tế. And another one which make them green building or sustainable building is about social. Cái điểm khác mà để làm cái tòa nhà thành tòa nhà xanh đó là về cái social, về trách nhiệm xã hội. Because we want to improve of users' life qualities in the buildings. Vì là cái green building là mong muốn là cải thiện được cái cuộc sống của những cái người sử dụng. Which meant to SCG, which believe that people is the most important to cooperate. Đối với SCG thì họ tin tưởng rằng là con người là cái yếu tố quan trọng nhất. So actually there is many standards around the world. In Vietnam there is a lot, like for example. Có rất nhiều chuẩn trên toàn cầu. Ví dụ như ở Việt Nam thì có cái chuẩn Lotus. But the like active one in Thailand, there is two type of green building standard, which is LEED and trees. Ở Thái thì có hai cái chuẩn LEED của chữ SCG và với cái TGPI. Trees is come from Thai rating of energy environmental. The very long one. Okay. What is different? There is some like TGPI is more context friendly in Thailand. There is Thai language. There is less stringent of standards we have to comply. Đối với cái tiêu chuẩn của của TGPI có những cái chuẩn mực mà Thái yêu cầu họ theo. Okay, so we will starting to get closer to LEED. LEED is stand for Leadership in Energy and Environmental Design. Và chúng ta bắt đầu với LEED thì viết tắt của Leadership in Energy and Environmental Design. It's 20 years old now. Đã được 20 năm rồi ở Mỹ. Yes, with the objective to promote efficient resource consumption and provide better quality of life of tenants in all over building life cycles. Và trên bảng thì mọi người cũng đọc được đó là để gia tăng về cái sự hấp thụ hiệu quả của resource là những vật liệu trong tòa nhà và để đem lại cuộc sống tốt hơn, cái chất lượng tốt hơn đối với những người ở cư dân ở. It's quite popular around the world because there is scientific measurement. Like everything can calculate it to numbers, to percent, can reduce to everything we can countable. So there is an information marketing can use, scientists can use for measure that buildings.
Đây cái tiêu chuẩn LEED thì rất là phổ biến ở toàn cầu. Vì sao? Bởi vì rằng là họ có những cái measurement của khoa học, và đó là một cái công cụ mà để dễ minh chứng hơn đối với cái tiêu chuẩn LEED này. So you may see growth of number of building has certified in Thailand is quite high in last 20 years. Và mọi người nhìn thấy trên bảng là có thấy được cái đường hướng mà các công trình mà theo chuẩn LEED ở Thái Lan theo cái đường hướng xu hướng đi lên từ 2551 2559. The most popular type of certified is office buildings. So In Thailand, Thái office buildings is popular. Ở Thái Lan thì những cái công trình mà theo chuẩn LEED nó chủ yếu là về office, But some residential is starting applying. nhưng mà hiện tại thì có một vài cái công trình mà về chung cư, nhà ở đang theo cái chuẩn LEED này, theo apply LEED, Because it can reduce maintenance cost of the buildings bởi vì là nó có thể giảm được cái chi phí bảo trì bảo dưỡng của cái tòa nhà. and can increase rental rates of the buildings. Increase Rental rates. rental rate và có thể gia tăng cái giá thuê nhà. So it's attractive for developers to use them as a Đây là cái điều hấp dẫn đối với các nhà phát triển bất động sản để phát triển công trình theo tiêu chuẩn LEED. they can choose to apply in many types of buildings. Có rất là nhiều cái loại building mà có thể apply LEED. This example of new construction, a new buildings or buildings like just interior space, a retail neighborhood, and more. Có những cái giai đoạn ví dụ như là những cái tòa nhà mới, hoặc là existing building là tòa nhà đã xây dựng, hoặc là chỉ có apply về cái interior là về cái nội thất, hoặc là về retail, rất nhiều cái loại mà mình có thể apply LEED. In level that we can collect a grade to get the level certified. Và đây là những cái level đạt LEED From 110 points. từ 110 điểm. So we starting certified at 40. Đây là cái certified Certified silver is 50, gold is 60, and platinum is 80. certified 40 đến 49, silver, LEED gold, LEED platinum thì các anh chị có thể nhìn thấy ở trên bảng tương ứng với cái số điểm. This is a scorecard that every project have to share at the beginning from doing Đây là cái scorecard, là cái điểm bảng điểm to get an objective that with the existing condition how far we can go. Đây là cái bảng điểm mà đối với những cái công trình mà mới bắt đầu mình muốn áp dụng LEED thì mình sẽ so cái bảng điểm này xem là cái công trình mình đang ở đâu và cái khoảng cách đạt được LEED nó bao xa. Yes, and in 7 categories of criteria we consider: insight, water, energy, materials, indoor environmental qualities, and another bonus 2 types. Có 7 cái criteria, là có 7 cái tiêu chuẩn của LEED về cái vị trí, rồi nước, rồi năng lượng, materials, environment, sự phát minh, rồi với lại regional priority. Okay, so after this is like quite so technical. So we will pass it to this building example to let you see clearer what have we do. Mình sẽ lấy ví dụ với cái tòa nhà SCG này để mà chúng ta dễ hình dung hơn. Okay, go back to our buildings. These buildings has certified together into buildings. Actually, there is 100 years building, which is a tower, office tower, and this is multi-purpose buildings. Đây là hai cái tòa nhà mà theo cái họ đăng ký cái LEED. Cái đầu tiên là cái tòa nhà office ở 100 năm, và cái tòa nhà thứ hai là cái bên. Yes, we have an area around 75,000 square meters. Diện tích xây dựng là 74.600. We used 3 years to develop this building since design to finish construction. Mất 3 năm để phát triển tòa nhà từ cái design đến khi xây dựng. All of the design team is Thai. Và cái đội ngũ thiết kế là người Thái. So every
everyone can go together and make a project to be green, or so don't afraid to apply for it, or every green rating system in the world can do it. Đó là là tất cả các đội ngũ cùng làm việc với nhau để làm ra được cái công trình xanh. For site sustainable site, we focus on how to maximize open and green space to reduce heat from like building material that absorb heat from sun. Đối với cái sustainable site là về cái vị trí bền vững, thì mục đích làm sao mà để được nhiều cái không gian mở và không gian thoáng, không gian xanh để giảm thiểu cái heat. Là họ có trên 50% diện tích là không gian mở và xanh. And collect green water for watering our plants around. Và thu cái lượng nước mưa, thu thập cái lượng nước mưa để sử dụng cho những mục đích khác như tưới cây. We use existing trees that located here before this building construct. Và họ dùng những cái cây mà đã tồn tại trước khi cái tòa nhà này được xây dựng. And we have like alternative transportation, which means we try to reduce single vehicles like a car who drive alone. To reduce them, we have to bring many options of transportation to our tenants. Đối với cái phương tiện di chuyển thì sẽ có những cái cách thay thế, thay vì sử dụng xe hơi tốn và có gây những cái ảnh hưởng tới môi trường thì họ thay vì như vậy họ sẽ sử dụng xe đạp. So we have bicycle parking and shower room for people who bike to work. Và họ có cái khu giữ xe đạp cũng như là cái khu nhà tắm để cho những ai đến xe đến văn phòng thì có thể vào cái khu tắm đó. We have eco car parking services for people who use friendly eco car. Đây là gọi là eco car parking, thì dành cho những cái xe eco. Yes, it's located near the main entrance, so the people who use can use this building conveniently. Và cái car parking này ở ngay cái gần cái cổng vào, tạo cái sự điều kiện thuận lợi cho những người muốn vào cái tòa nhà. Okay, and we have tried to increase green area by install green roof garden. Họ mong muốn là gia tăng cái diện tích xanh bằng cách là sử dụng cái green roof, mái xanh. After this, in this jogging track and 5-star, we also bring like a native plants to make recreation area also. Và họ trồng khá là nhiều cây để tạo ra được những cái khu vực xanh. And solar panels to be alternative energy to the buildings. Cái solar panel là một cái cách năng lượng thay thế, cách sử dụng năng lượng thay thế. It's located on the rooftop of this building. We bring it. Ở trên mái tòa nhà, lát nữa chúng ta sẽ xem. Yes, and there is like a green space that I told you before. This is green space also, and this is solar panels. And high SI roof is like color materials to reflect heat from sun to protect inside the buildings. Đây là cái ở trên tầng mái á, thì mọi người thấy ở mái trên á, là mảng xanh, còn là cái mái dưới này là những cái cũng là mảng xanh, còn có một cái khu gọi là high street là cái nơi mà để reflect heat á, là cái năng cái kêu là sao nhỉ, ánh sáng á, vào thì nó sẽ ảnh hưởng ra, nó không có bị hấp thu lại. Nó gọi là giảm cái hấp thụ nhiệt ở trong căn hộ hay là bên trong tòa nhà. Is that the high street roof is to reflect the sunshine and reduce the heat consumption? Reflect heat. So when energy come less to the building, less size of HVAC system is needed. So it's energy saving. Dạ đúng, đó là cách mà ảnh hưởng cái nhiệt không bị hấp thụ, giảm cái sự hấp thụ nhiệt. Dạ. For water efficiency, we saving 75% of tap water, of potable water. Và họ có cái hệ thống để giảm thiểu được 75% lượng nước từ cái nước thác.
45% is from water saving fixture. The brand is Cotto. It's a subsidiary of SCG. Cotto sanitary ware and fitting can save around 30% of tap water used in the buildings. 45% cái lượng nước mình tiết kiệm là từ những cái những cái thiết bị vệ sinh. Fitting is like a faucet or like this, and we use gray water or water from our faucet to recycle them to water our plants, so we not waste them. Và một cách họ tiết kiệm lượng nước là thay vì là nước thải ra ngoài thì họ sẽ tái sử dụng lại để mà tưới cây gì đấy. And for energy efficiency, we use like high performance glass glazing. Glass để tiết kiệm cái năng lượng thì họ sử dụng cái kiếng. Yes, high performance. Yes, it come in system. Actually, this is total of glazing we use in every part of the buildings. Thì mọi người có thể nhìn thấy là cái lượng kính mà cái tòa nhà SCG sử dụng rất nhiều. Okay, in energy saving, we simulated this building before this was constructed. Và đối với cái việc tiết kiệm năng lượng thì họ đã bắt đầu xây dựng trước khi mà cái tòa nhà này được xây. So from the system issues, we can saving 30% by cost of energy cost of this building in each year. Và đối với cái hệ thống này thì cái chi phí được giảm là tới 30,6% cho năm nay. By use like a high efficiency chiller. Với cái hệ thống gọi là chiller efficiency. Yes, and we have like exhaust air energy recovery that used for exchange fresh air which is hot and exhaust air which is cold to make this building is also fresh and cool weather. Với cái hệ thống gọi là tái tạo năng lượng không khí là giữa cái không khí nóng và không khí lạnh thì cái cách làm sao mà trung hòa được để được đạt được cái không khí nó tối ưu nhất. Yes, and we have daylight control for our electricity. Có cái hệ thống kiểm soát ánh sáng ban ngày đối với điện. How they work is if you install with outer side of the buildings, there is daylight control in case that when the light is enough, the lighting level is down, so we can saving more from electricity. Và nó được đặt ở xung quanh bên ngoài cái bề mặt của tòa nhà. Thì có một cái điểm hay là khi mà thấy cái lượng ánh sáng đủ thì tự nhiên là có cái chế độ là tự động giảm ánh sáng. And a motion sensor in a function like restroom or fire stair, which is there's not people use them all the time. So when there are many people use, the lighting is dimming. Và có cái hệ thống gọi là motion sensor, cái hệ thống cảm ứng với những cái khu vực mà ít người sử dụng, ví dụ như là khu vực mà cầu thang đi bộ hoặc là restroom gì đấy, khi mà không có người sử dụng thì tự động sẽ tắt. Okay, and for in construction process, we can saving or divert our waste management, our construction waste. Và trong cái quá trình xây dựng thì họ có thể là tiết kiệm hoặc là chuyển biến cái lượng chất thải tới 9%. We try to prevent it from landfill. Họ gọi là sao nhỉ, tránh về cái việc mà thải ra ngoài môi trường. So contractor help us to bring this like a concrete or brick to be like another side basement instead of landfill. Là sẽ có những cái công ty thì họ sẽ đem lại những cái ví dụ như bê tông rồi gạch gì đấy đến nơi xây dựng, đến công trường. Yes, and we use definitely use eco-friendly materials. Và đặc biệt là họ sử dụng những cái nguyên vật liệu thân thiện. First priority is SCG materials. Và hầu hết là những cái nguyên vật liệu của SCG. That I believe that in the information you have, there is many informative idea of green building materials can guide you. Đối với cái tài liệu mà mọi người có thì sẽ có rất nhiều thông tin về những nguồn nguyên vật liệu này của SCG.
And another factor that we concern is environmental control about air, lighting, sound, odor in these buildings. Một cái nhân tố khác mà SCG quan tâm đó là kiểm soát được cái môi trường, ví dụ như là ánh sáng rồi tiếng ồn vân vân. In this area there is no smoking area, and we have to offset them from every part of the buildings. Đối với tòa nhà này thì không hút thuốc, thì họ sẽ có những cái khu vực hút thuốc riêng, thiết kế riêng. We bring more fresh air in these buildings, not only just for like open or close the door and bring the fresh air in, but by mechanical systems. Có một cái hệ thống là mechanical system để đem cái lượng không khí tươi vào bên trong. We believe that it can increase productivity of our staff. Và họ tin rằng đây là những cái cách mà để tăng được cái hiệu suất làm việc của cán bộ công nhân viên của SCG. And we use like an air conditioning filter in hospital grade. Air conditioner filter. Yes. Là một cái hệ thống lọc máy nữa. To protect dust or particulate from the outside. Để mà gọi là bảo vệ được những cái chất bẩn điện bên ngoài. So these are the five criteria that we are doing for this building before we are going to take a look around. Are there any questions or suggestions? Đây là những cái 5 tiêu chí mà SCG đã làm khi mà xây dựng cái tòa nhà SCG này. Trước khi mà đưa chúng ta đi tham quan xung quanh cái tòa nhà thì không biết là quý vị có câu hỏi nào dành cho cô hay không? Or you can talk along our field trip, so please feel free to. Trong cái quá trình dẫn đoàn đi tham quan tòa nhà thì chúng ta có thể đặt câu hỏi. Okay, so I think we can move now. Or are there any people who want to say? Also, so let someone. Excuse me, Miss Kate. Yes. Okay, there is a souvenir exchange. Yes. Khi mà dẫn đoàn chúng ta đi thì SCG sẽ tập trung tại tàu và Okay.